chào các bạn. Rất nhiều người bước vào thị trường Forex với một giấc mơ rất giống nhau. Tôi sẽ kiếm thêm thu nhập, tôi sẽ tự do tài chính, tôi sẽ biến vài trăm đô thành vài nghìn đô. Nhưng sự thật là gì? Kết quả hoàn toàn ngược lại. Ở đây, bạn cần biết thị trường không hề nhắm vào riêng ai. Chúng ta đã mắc sai lầm nào đó trong quá trình giao dịch. Và điều đáng nói ở đây đó là phần lớn các trader đều mắc những sai lầm giống hệt nhau. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 7 sai lầm giao dịch Forex nguy hiểm nhất khiến 95% trader mới thua lỗ trong năm đầu tiên. Nếu bạn đang mới bắt đầu, hãy xem đến cuối video. Chỉ cần tránh được những sai lầm này, bạn có thể tiết kiệm rất nhiều thời gian, tiền bạc và cả sự thất vọng trên hành trình giao dịch. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Sai lầm đầu tiên và cũng là sai lầm lớn nhất mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là bạn bước vào Forex với kỳ vọng làm giàu nhanh. Người mới thường bị thu hút bởi những hình ảnh như là lợi nhuận vài trăm %, xe sang, du lịch khắp thế giới, tài khoản tăng gấp đôi chỉ sau vài ngày. Điều này tạo ra một suy nghĩ nguy hiểm, tôi phải kiếm thật nhiều tiền, thật nhanh. Và kết quả là gì? Họ giao dịch quá mức, họ dùng đòn bẩy cực cao và họ đã đặt cược thay vì đầu tư. Trong thực tế, Forex là một kỹ năng tài chính. Giống như bác sĩ, kỹ sư hay là lập trình viên, không ai trở thành chuyên gia chỉ sau vài tuần học tập. Trader cũng vậy, bạn cần phải trải qua một thời gian nghiêm túc học tập cũng như là rèn luyện. Sai lầm thứ hai đó là bạn muốn giao dịch trước khi tìm hiểu thị trường hoạt động như thế nào. Rất nhiều người đã mở tài khoản giao dịch khi còn chưa hiểu pip là gì, lot là gì, split là gì, margin là gì, đòn bẩy hoạt động ra sao, vân vân. Đây là những cái kiến thức rất là cơ bản, nền tảng mà chúng ta sẽ gặp thường xuyên trong quá trình giao dịch. Khi chưa hiểu những điều đó mà đã bắt đầu quá trình giao dịch rồi, nó giống như là bạn lái ô tô mà chưa hiểu đâu là chân ga, đâu là chân phanh. Bạn vẫn có thể chạy xe, nhưng tai nạn gần như chắc chắn sẽ xảy ra. Trước khi nghĩ đến lợi nhuận, bạn hãy hiểu cách thị trường vận hành, cách các lệnh được khớp, cách tính lời, lỗ. Kiến thức cơ bản nghe có vẻ nhàm chán, nhưng đó chính là nền móng cho một thành công lâu dài. Bạn cần phải quan tâm đến nó đúng mức. Sai lầm thứ ba đó là không quản lý rủi ro. Đây có thể là sai lầm giao dịch Forex phổ biến nhất. Nhiều trader dành hàng giờ tìm điểm vào lệnh nhưng lại không dành nổi 5 phút để tính rủi ro. Họ thường không đặt stop loss, giao dịch quá khối lượng hoặc là đặt cược toàn bộ tài khoản vào một lệnh. Bạn hãy nhớ, một giao dịch không có stop loss là giống như lái xe không có phanh. Có thể bạn chưa gặp tai nạn hôm nay, nhưng sớm muộn cũng sẽ gặp. Một trader chuyên nghiệp không nghĩ tôi sẽ kiếm được bao nhiêu tiền, mà họ nghĩ nếu sai tôi sẽ mất bao nhiêu. Đó là sự khác biệt rất lớn. Sai lầm thứ 4 của các trader đó là giao dịch theo cảm xúc. Thị trường Forex không chỉ kiểm tra kiến thức, nó còn kiểm tra cảm xúc. Sau vài lệnh thắng liên tiếp, trader có thể trở nên tự tin quá mức. Sau vài lệnh thua thì trader có thể sợ hãi hoặc là nóng vội, muốn nhanh chóng vào lệnh để gỡ lại tiền. Và khi cảm xúc là yếu tố chi phối các quyết định giao dịch của bạn, bạn có thể sẽ vào lệnh không có kế hoạch, có thể rời stop loss cho những cái lệnh đang thua lỗ, hoặc là chốt lời quá sớm với những lệnh thắng, gồng lỗ quá lâu, và cuối cùng là mất tiền. Một trong những kỹ năng quan trọng nhất của trader không phải là phân tích kỹ thuật, mà là khả năng kiểm soát cảm xúc trong quá trình giao dịch. Sai lầm thứ 5 mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn nó còn được gọi là hội chứng vật thể sáng. Bạn nhảy từ chiến lược này sang chiến lược khác liên tục. Hôm nay bạn học Price Action, ngày mai bạn học Smart Money, tuần sau bạn lại học ICT, tuần tiếp theo lại chuyển sang Scalping, vân vân. Một trader mới thường nghĩ nếu mình chưa có lợi nhuận thì chắc chắn chiến lược này không hiệu quả. Nhưng ở đây bạn cần biết, vấn đề không nằm ở chiến lược mà nằm ở việc chưa đủ thời gian để thành thạo nó. Ngay cả một chiến lược tốt, bạn cũng cần hàng chục, hàng trăm, thậm chí hàng nghìn lệnh thực chiến. Sự nhất quán trong giao dịch và sự rút kinh nghiệm qua mỗi lần giao dịch đó sẽ là một yếu tố quan trọng quyết định thành bại các cái lệnh giao dịch của bạn. Sai lầm thứ 6 của các trader đó là không ghi nhật ký giao dịch. Bạn hãy thử tưởng tượng một cầu thủ bóng đá không bao giờ xem lại trận đấu của mình, liệu họ có tiến bộ không? Chắc chắn là rất khó. Với trader cũng vậy, bạn cần phải biết rút kinh nghiệm qua các lệnh giao dịch của mình. Nếu bạn không ghi lại vì sao vào lệnh, vì sao thoát lệnh, điều gì đúng, điều gì sai, thì bạn sẽ có thể lặp lại cùng một sai lầm hàng chục lần. Nhật ký giao dịch nó sẽ là một công cụ tốt để giúp bạn nhận diện điểm yếu, tìm ra thói quen xấu và cải thiện hiệu suất giao dịch. Đây là điều mà rất nhiều trader mới bỏ qua. Sai lầm thứ 7 của các trader đó là quá tập trung vào lợi nhuận. Có vẻ như điều này nghe rất là nghịch lý, tuy nhiên nó lại là sự thật đấy ạ. Nếu bạn quá mảnh về tiền, mỗi phút bạn lại mở biểu đồ, mỗi phút lại kiểm tra tài khoản, nghĩ về lợi nhuận, vân vân. Điều này sẽ có thể khiến bạn mất kiên nhẫn, giao dịch quá mức, vào lệnh ngay cả khi không có tín hiệu. Và đặc biệt đó là
bạn không chấp nhận sai. Không chấp nhận sai ở đây có nghĩa là gì ạ? Ở một cái lệnh giao dịch nào đó, các bạn đã vào lệnh rồi. Và ngay sau đó các bạn nhận ra rằng lệnh đó các bạn đã vào sai. Lệnh nó mới chỉ âm một chút thôi, nhưng mà các bạn không chấp nhận thua lỗ. Các bạn cố gắng chờ đợi để cho cái lệnh đó nó hồi về không hoặc là dương, các bạn mới cắt lệnh. Điều này vô tình sẽ dẫn đến việc là càng ngày lệnh của các bạn bị thua lỗ càng nhiều hơn. Và khi thua lỗ càng nhiều hơn như thế thì các bạn lại càng không cắt lệnh. Các bạn lại chờ đợi nó hồi về, các bạn mới cắt lệnh nó đi. Và kết quả cuối cùng là gì? Các bạn cũng biết rồi đấy ạ. Một trader thành công thường tập trung vào quy trình, kỷ luật và hệ thống. Lợi nhuận chỉ là kết quả của những điều đó. Nếu tập trung đúng vào quá trình, tiền sẽ đến sau. Như vậy ở trên chúng ta đã đi qua 7 sai lầm giao dịch Forex phổ biến nhất khiến phần lớn các trader thất bại trong năm đầu tiên. Điều thú vị là bạn không cần phải trở thành thiên tài để thành công trong Forex. Bạn chỉ cần tránh những sai lầm mà đa số những người khác đang mắc phải. Hãy nhớ, chiến thắng trong Forex không phải người kiếm được nhiều tiền nhất trong một ngày, mà là người tồn tại đủ lâu để tiếp tục cải thiện và phát triển. Trước khi kết thúc video hôm nay, tôi muốn chia sẻ thêm với các bạn một điều rất quan trọng. Sau khi quan sát hàng nghìn trader mới tham gia thị trường, tôi nhận ra rằng hầu hết mọi người đều nghĩ thành công trong Forex đến từ một chiến lược bí mật nào đó, một chỉ báo thần kỳ nào đó, hay một công thức giao dịch không bao giờ thua. Nhưng thực tế hoàn toàn khác. Nếu phải tóm tắt điều kiện để tồn tại lâu dài trong Forex chỉ bằng một hình ảnh, tôi sẽ dùng hình ảnh của một chiếc kiềng 3 chân. Một chiếc kiềng muốn đứng vững, nó phải có đủ 3 chân. Nếu thiếu một chân, nó sẽ đổ. Trader cũng vậy. Muốn thành công lâu dài trong Forex, bạn cần đủ 3 chân kiềng, đó là kỷ luật, tâm lý và phương pháp. Nói về chân kiềng đầu tiên là phương pháp. Đây là điều mà phần lớn trader mới tập trung vào nhiều nhất. Họ dành hàng giờ, hàng ngày để học price action, smart money concept, ICT, supply demand, indicator hay hàng chục chiến lược khác nhau. Điều đó hoàn toàn không sai, bởi vì muốn giao dịch bạn phải có phương pháp. Bạn cần biết khi nào vào lệnh, khi nào thoát lệnh, đặt stop loss ở đâu, đặt take profit ở đâu. Một phương pháp giao dịch giống như là bản đồ. Nếu như không có bản đồ, bạn sẽ không biết mình đang đi đâu. Nhưng đây là điều thú vị, rất nhiều trader có bản đồ nhưng vẫn không đến được đích. Tại sao ạ? Bởi vì họ thiếu 2 chân kiềng còn lại. Giả sử bạn đã có một chiến lược tốt, bạn đã backtest, bạn đã thử nghiệm, bạn biết rõ xác suất của nó. Nhưng khi giao dịch thực tế, bạn không làm theo. Bạn thấy một lệnh thua, bạn bắt đầu nghi ngờ, bạn bỏ hệ thống. Bạn thấy một lệnh lời nhỏ, bạn chốt non, bạn thấy giá đi ngược, bạn rời stop loss. Khi này, nó không còn là vấn đề của phương pháp nữa, mà nó là vấn đề của tâm lý. Forex là một trò chơi của xác suất, không có chiến lược nào thắng 100%. Ngay cả trader chuyên nghiệp cũng có những chuỗi thua lỗ. Điều khác biệt là họ chấp nhận điều đó. Họ hiểu rằng một lệnh thua không nói lên điều gì. 10 lệnh, 100 lệnh mới phản ánh kết quả thực sự của hệ thống. Nếu không kiểm soát được tâm lý, bạn sẽ phá hỏng ngay cả một chiến lược tốt. Chân kiềng thứ 3 đó là kỷ luật. Đây có lẽ là chân kiềng quan trọng nhất. Bạn biết điều thú vị là gì không ạ? Phần lớn trader đều biết mình nên làm gì nhưng lại không làm. Họ biết mình phải đặt stop loss nhưng không đặt. Họ biết không nên giao dịch quá khối lượng nhưng vẫn làm. Họ biết không nên revenge trade sau khi thua nhưng vẫn tiếp tục vào lệnh. Kiến thức không phải là vấn đề, thực hiện mới là vấn đề. Kỷ luật chính là khả năng làm đúng điều cần làm, ngay cả khi bạn không muốn làm. Kỷ luật là dừng giao dịch khi bạn đã đạt giới hạn rủi ro, kiên nhẫn chờ tín hiệu, tuân thủ kế hoạch, ghi nhật ký giao dịch, đánh giá kết quả định kỳ. Trên đời thành công không phải lúc nào cũng thông minh hơn, nhưng họ thường kỷ luật hơn rất nhiều. Và đây, một điều cũng rất thú vị đó là 3 cái chân kiềng mà tôi nói ở trên ấy thì nó không đứng độc lập. Chúng có tác động qua lại với nhau. Ví dụ, khi bạn có một phương pháp tốt thì bạn sẽ yên tâm hơn, tâm lý tốt hơn. Khi bạn giữ kỷ luật thì bạn cũng sẽ tin tưởng hơn vào cách xử lý lệnh để có kết quả tốt về lâu dài. Có thể lệnh này bạn bị thua lỗ, nhưng mà thua lỗ trong khả năng kiểm soát. Với quy tắc đã thiết lập, bạn có thể lấy lại tiền ở giai đoạn tiếp theo. Nếu bạn không giữ kỷ luật, tâm lý dễ bị dao động, bạn cũng sẽ không còn tuân thủ quy tắc của phương pháp đã tạo ra. Khi đã nắm được 7 sai lầm lớn mà các trader hay mắc phải, cũng như là những cái chân kiềng làm nên thành công của trader, bạn sẽ hiểu được là mình cần tập trung vào học tập, rèn luyện cái gì, cần phải cải thiện cái gì theo thời gian để có được kết quả giao dịch tốt hơn. Tránh tâm lý nóng vội, kiếm tiền nhanh mà dẫn đến thua lỗ. Khắc phục được 7 cái sai lầm này thì vô hình chung là các bạn đã tạo ra được cái chân kiềng 3 chân như ở phần trên tôi đã nói. Khi bạn không coi Forex là con đường làm giàu nhanh, các bạn tập trung vào học kiến thức nền tảng, không liên tục thay đổi chiến lược, thì bạn sẽ tạo ra được một cái phương pháp giao dịch tốt. Nếu như bạn biết quản lý rủi ro, không giao dịch theo cảm xúc, không quá tập trung vào lợi nhuận, thì bạn sẽ giữ được kỷ luật trong giao dịch của mình. Ghi nhật ký giao dịch cũng sẽ là một cái giải pháp tốt để có thể cải thiện được cái phương pháp giao dịch. Và ở đây, quản lý được cảm xúc rồi,
chấp hành kỷ luật cũng như là phương pháp giao dịch rồi thì bạn cũng sẽ có được một cái tâm lý giao dịch tốt. Có được tâm lý giao dịch tốt rồi thì các cái lệnh giao dịch tiếp theo nó cũng sẽ có được một cái xu hướng đi tốt. Và kết quả cuối cùng đó là chúng ta sẽ có được một cái kết quả giao dịch tốt trong cái thị trường Forex này. Và trên đây cũng là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Đừng quên subscribe kênh Tự học Forex và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức Forex cơ bản, dễ hiểu dành cho người mới bắt đầu. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Bạn đang gặp phải sai lầm nào trong 7 sai lầm vừa rồi? Chúng tôi sẽ đọc và giải đáp nhanh chóng nhất đến các bạn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.